Tết này bị bệnh gì xong rồi tỉ nuôi vứt nó đi phải không? Khỏe đói chưa? Đói chưa nào? Đánh bắt cá gì nấu thức ăn cho nhá. Dày quá rồi. Ở đây nhá. Đói lắm rồi phải không? Thử đã nhá. Nóng bếp xong rồi cứ đi bắt mấy con cá rồi nướng này ăn. Này, này, chúng ta nướng cái đã nhá. Nấu được cơm.
chưa chín để ăn đâu, từ từ đã. Đi ra ngoài đi. Đi ra ngoài đi. Nha mèo nha. Đây. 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 Sao không ăn được à? Không nhai được à? Yếu thế rồi à? Ra chợ mua cái môi bé ăn cơm. Ăn đi nha. Ăn cơm đói lắm. Sao rồi, ăn được không?
Đâu thế mẹ mày đâu, mày cứ chạy trong bếp làm gì? Ăn này làm sao bây giờ đi à, đi à, đi đâu, đi đâu, đi đâu? Tìm mẹ, có biết mẹ ở đâu đâu. Ôi, vô bóc cắt xong chưa ạ? Chú có thuê người bắt không ạ? Làm rồi. Vậy thì cháu hộ chú một lúc. Ở chỗ này ạ? Ở chú trong chỗ này ạ? Đó là hôm nay chú mới đẻ à? Đấy là 2 hôm rồi. À thế à? Thế thì cháu không biết. Nay cháu qua đây may quá, gặp chú. Cháu đang tìm chỗ làm thuê. Đấy, để ngô thì cũng được. Vâng. Ngô này chú có bán không chú? Đúng rồi, có để được. Bán. Này kia chắc cháu mua với chú một ít, lấy cả vỏ như thế này này. Nên để cháu treo lên cháu phơi dần để mai chia cho gà.
chút vẫn hết nó. Hết chậu. Tút hay, nó tút đấy. Bọc bóp nát một cái cô đó thôi. Có anh ơi. Chạm bát kia. Bác mỗi loại này nó Vâng, có mỗi loại này là loại nhựa đấy hết rồi. Đấy nó dép cho mình. Cái này có một loại này anh nhỉ? Có mỗi loại đấy, còn cái loại đẹp hơn thì hết rồi. Vừa là vừa anh. Nói đôi này. Đi lại với Ủa anh nhé. Kia này thì cho này nào. Đấy này.
cổng sang thôi. Sao? Đói chưa? Đói chưa? Nghe chúng ta nha. Tôi đi làm ạ. Mình muốn lấy cá mình nuôi cũng phải đan cái mới mới được, đan nó thêm. Nhiều đây ra thôi chú mày đã nhỉ, chú mày giúp đi đâu rồi? Nó có cái dép đi chậm. Đây còn mua được đôi dép. Biết là nhà đôi nhai nhỉ. Đúng rồi. Anh ạ, anh vào lâu chưa? Em đang phát cái dẫn thoát nước cho cái ao. Bắt cái làm đấy. Em phát em định đan cái kè ở đây để mà cho nó rãnh thoát nước, xong em bắt cá lên thả. Đúng rồi. Đan thêm cái kè vào máy cá đi. Vâng. Thì nữa đi cá mày gì nữa. Xong nhá. Dạ cũng xong rồi anh ạ. Thì bây anh mua cái kệ với kiềng với mấy cái con ngàn. Ô, mua nhiều thứ nhỉ ạ? Anh người ta bán thì anh mua về cho em nuôi. Dạ vâng. Bây giờ em thấy nhá. Anh mua nhiều thứ thế ạ? Có gì đâu em. Đầu tiên là công trường qua đây mua cho em mấy thứ này. Ngan ạ? Hay là ngan? Mấy con hả anh? 6 con đâu ạ. Em nó bảo là đem vào thả. Còn dư mấy con này anh bảo bán lại cho anh. Mua. Anh vào trong nhà ngồi nghỉ đi để em dọn cái này. Em đi thả mấy con ạ. Đấy.
vào trong này nha. Thịt ác quá. Ăn đi nhá. Em ơi, nó cái lấy cái mèo đâu vậy? Dạ em đi thì dọc đường thấy chắc là người ta vứt. Em thấy bỏ trong cái bao ấy. Kiện phết này. Cái này đặt đây được không? Hay là để cái này? Cái này cũng được, cái này cũng được. Đặt đây. Tầm này được không? Được rồi. Chắc mình buộc thêm cái gì vào đây để nó giữ rồi. Cái dây này. Đấy, này để bắt đúng không? Em đi vào trong. Đây, để nó bắt không? Xong. Cái này để Để anh nhóm cái bếp thay cái thuyền cho em. Anh thay cái thuyền cho em nhé. Dạ vâng ạ. Thì tạm được. Bây giờ thì anh mình chờ mua ra từ lần nọ nhưng mà bận công trình quá, không có thời gian ra. Và hôm nay tôi vắt công việc thì anh chính phủ ra đây mua đồ cho em. Đây xem em nào. Vất vả cho anh. Tầm này được em nhỉ? Dạ vâng. Cái bếp nó khoáng.